Bạn có biết điều gì thực sự thú vị về những người giàu có không? Đó là họ không quản lý tiền bạc theo cách mà phần lớn chúng ta vẫn tưởng. Trong khi rất nhiều người đang mải mê tìm xem đồng tiền điện tử nào sẽ giúp họ giàu lên chỉ sau một đêm, hay ám ảnh bởi những xu hướng nóng của thị trường chứng khoán, thì những người thật sự giàu có lại đang làm theo một hệ thống cực kỳ đơn giản đến mức nghe qua còn thấy nhàm chán. Và thành thực mà nói, chính vì nó nhàm chán nên nó mới hiệu quả. Tên tôi là Quý và tôi đã dành nhiều năm để nghiên cứu cách những người giàu thực sự quản lý tài chính cá nhân của họ. Những gì tôi phát hiện ra có thể sẽ khiến bạn bất ngờ, bởi vì nó không liên quan đến chiến lược đầu tư bí mật nào cả, cũng không phải là việc nên góp tiền vào quỹ đầu tư cao siêu nào. Cốt lõi của vấn đề nằm ở một công thức cơ bản mà bất kỳ ai có thể áp dụng được, bất kể bạn đang kiếm khoảng 750 triệu đồng một năm hay 7,5 tỷ đồng một năm. Hôm nay tôi sẽ phân tích chi tiết hệ thống giúp phân biệt những người thành công về tài chính với phần còn lại. Đó là quy tắc 15, 65, 20. Và đến cuối video này bạn sẽ hiểu chính xác cách áp dụng nó vào cuộc sống của mình. Đây không phải là lý thuyết suông, cũng không phải kiểu tư duy màu hồng như bạn nghĩ. Đây là một khuôn khổ thực tế đã được chứng minh là giúp xây dựng sự giàu có bền vững theo thời gian. Điều tuyệt vời nhất là nó đơn giản đến mức bạn có thể bắt đầu ngay kỳ lương tiếp theo. Nhưng còn một điều thú vị hơn nữa, hầu hết mọi người đều nghĩ rằng quản lý tài sản là thứ gì đó rất phức tạp. Bởi ngành tài chính muốn bạn tin như vậy. Càng làm cho mọi thứ trở nên rối rắm, bạn càng dễ giao tiền cho người khác quản lý thay mình. Trong khi sự thật là những nguyên tắc nền tảng để tạo dựng sự giàu có gần như không thay đổi suốt nhiều thập kỷ, và chúng đơn giản đến mức có thể giải thích cho một học sinh trung học. Người giàu hiểu một điều mà rất nhiều người hoàn toàn bỏ qua. Vấn đề không nằm ở việc mỗi tháng có bao nhiêu tiền chảy vào tài khoản, mà nằm ở việc số tiền đó được sử dụng như thế nào khi đã vào tài khoản của bạn. Bạn hoàn toàn có thể kiếm được vài trăm triệu mỗi tháng mà vẫn trắng tay nếu bạn không có hệ thống quản lý tiền chặt chẽ. Ngược lại, có những người kiếm ít tiền hơn nhưng vẫn xây dựng được khối tài sản đáng kể chỉ vì tuân theo đúng một hệ thống. Vì vậy, bây giờ hãy cùng tìm hiểu quy tắc 15, 65, 20 và xem nó hoạt động chính xác ra sao nhé. Ba con số này đại diện cho tỷ lệ phần trăm thu nhập, và mỗi tỷ lệ phần trăm đều có một vai trò riêng trong đời sống tài chính của bạn. Hãy coi nó như một công thức nấu ăn cho sự thành công tài chính. Bạn sẽ không thể nướng một chiếc bánh ngon nếu chỉ trộn nguyên liệu một cách ngẫu nhiên rồi hy vọng mọi thứ sẽ ổn, đúng không anh bạn? Tiền bạc cũng như vậy. Con số đầu tiên là 15%, có thể nói đến là phần quan trọng của toàn bộ hệ thống này. Đây là phần trăm thu nhập của bạn được dành riêng cho tương lai của chính bạn, không phải để trả hóa đơn, không phải để giải trí, cũng không phải để mua thứ bạn đã muốn từ rất lâu. Số tiền này chỉ có một nhiệm vụ duy nhất, làm việc cho bạn kể cả khi bạn đang ngủ. Điều này thường được gọi là tiền tạo ra tiền, tức là đầu tư sinh lời. Tôi biết bạn đang nghĩ gì, 15% nghe có vẻ rất nhiều, nhất là khi bạn đang phải chật vật với các chi phí sinh hoạt hàng tháng. Nhưng đây là điều sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận con số này. Khoảng 15% này được phục vụ cho hai mục đích cực kỳ quan trọng, và khi bạn hiểu rõ cả hai, việc trích ra số tiền này sẽ trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Mục đích đầu tiên là tạo ra thứ mà tôi gọi là lưới an toàn tài chính, tức là quỹ dự phòng, tiền để phòng rủi ro. Cuộc sống luôn có thói quen ném những biến cố vào lúc bạn ít bất ngờ nhất. Xe bỗng nhiên bị hỏng ngay khi bạn vừa thanh toán xong mọi hóa đơn. Bạn bất ngờ phải trả chi phí cho khoản y tế không lường trước, hoặc công ty cắt giảm nhân sự và bạn đột ngột phải tìm công việc mới. Nếu bạn không có quỹ dự phòng, những tình huống này không chỉ gây bất tiện mà còn tạo ra hoảng loạn cho bạn. Bạn không chỉ giải quyết vấn đề mà còn phải chạy đôn chạy đáo lo tiền để xử lý nó, và chính khoảnh khắc đó là lúc rất nhiều người bắt đầu đưa ra những quyết định tài chính sai lầm. Đây chính là thời điểm mà hầu hết mọi người bắt đầu tìm đến thẻ tín dụng hoặc ôm lấy những khoản nợ kéo dài hàng tháng, thậm chí hàng năm. Nhưng khi bạn có 15% nguồn lực tài chính đó làm việc cho mình, thì những tình huống như vậy chỉ còn là những bất tiện có thể kiểm soát, thay vì trở thành một thảm họa tài chính thực sự đến với bạn. Bạn xử lý vấn đề và tiếp tục cuộc sống, và thậm chí bạn có thể ngủ ngon hơn vào ban đêm, bởi vì bạn biết rằng mình đã chuẩn bị sẵn sàng cho bất cứ điều gì có thể xảy ra tiếp theo. Và mục đích thứ hai của khoảng 15% này mới là điều thật sự thú vị. Đây chính là phần phân biệt giữa những người chỉ duy trì được cuộc sống tài chính ổn định với những người thật sự tạo dựng được nhiều của cải. Số tiền này không nằm yên trong tài khoản tiết kiệm với mức sinh lời gần như không đáng kể. Nó được đưa đi làm việc với một mục tiêu rất rõ ràng, tạo ra nhiều tiền hơn cho bạn theo thời gian. Và đây là lúc lãi kép trở thành người bạn tốt nhất của bạn. Dành cho những bạn chưa nắm bắt lãi kép là gì, lãi kép là khi tiền của bạn sinh lời, rồi phần lợi nhuận đó tiếp tục sinh lời thêm nữa, tiền đẻ ra tiền và tiền con lại đẻ ra tiền thêm.
Thành thật mà nói, lãi kép là một trong những sức mạnh lớn nhất trong tài chính cá nhân. Người ta thường truyền tai nhau rằng Albert Einstein từng gọi lãi kép là kỳ quan thứ 8 của thế giới. Dù ông ấy có thực sự nói câu đó hay không, thì ý nghĩa của nó hoàn toàn chính xác. Khi tiền của bạn bắt đầu sinh lời và những khoản lợi nhuận đó tiếp tục sinh lời thêm, bạn sẽ tạo ra hiệu ứng quả cầu tuyết. Ban đầu rất nhỏ, nhưng càng về sau càng lăn nhanh và to hơn, có thể biến những khoản đóng góp nhỏ thành một khối tài sản rất lớn theo thời gian. Hãy để tôi minh họa chính xác cách điều này hoạt động bằng một ví dụ đơn giản. Một ví dụ có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn suy nghĩ về việc có nên bắt đầu sớm hay muộn. Hãy tưởng tượng có hai người, một người là thị nở và một người là chí phèo. Cả hai đều có chung mục tiêu là tích lũy tài sản, nhưng họ khác nhau ở thời điểm bắt đầu. Thị nở quyết định đầu tư 250 triệu đồng khi cô 30 tuổi. Cô lựa chọn những kênh đầu tư có mức sinh lời trung bình khoảng 6% mỗi năm. Đây là mức lợi nhuận khá thận trọng, tương đương với các quỹ đầu tư chỉ số hoặc danh mục dài hạn minh bạch tại Việt Nam. Sau đó trong 20 năm tiếp theo, thị nở không bỏ thêm bất kỳ đồng nào vào khoản đầu tư này. Khi thị nở 50 tuổi, số tiền ban đầu 250 triệu của cô đã tăng lên hơn 800 triệu đồng, chỉ nhờ thời gian và lãi kép. Chí phèo thì lại chọn một cách khác. Anh đợi đến 40 tuổi mới bắt đầu đầu tư, nhưng sau đó đóng góp đều đặn khoảng 50 triệu đồng mỗi năm trong vòng 10 năm. Chí phèo cũng đạt được mức lợi nhuận trung bình 6% mỗi năm, giống hệt như thị nở. Đến khi chí phèo 50 tuổi, tổng số tiền anh bỏ ra khoảng 500 triệu đồng và giá trị khoản đầu tư của anh vào thời điểm đó là khoảng 700 triệu đồng. Điều thú vị nhất trong sự so sánh này là gì? Thị nở chỉ đầu tư bằng một nửa tiền của chí phèo nhưng lại sở hữu khối tài sản lớn hơn. Sự khác biệt không nằm ở số tiền mà nằm ở thời gian. Thị nở cho tiền của mình thêm 10 năm để tăng trưởng và chỉ riêng 10 năm đó đã tạo nên sự khác biệt rất lớn, ngay cả khi cô không đóng thêm bất kỳ khoản nào. Ví dụ này cho thấy tại sao quy tắc 15% lại mạnh mẽ đến như vậy. Đặc biệt khi bạn bắt đầu từ sớm, ngay cả những khoản tiền nhỏ nếu được đầu tư đều đặn và cho đủ thời gian vẫn có thể tăng trưởng thành một khối tài sản đáng kể. Và điều tuyệt vời nhất của lãi suất kép là nó không tăng đều mà tăng tốc theo thời gian. Mức tăng trưởng mà bạn thấy ở năm thứ 20 sẽ lớn hơn rất nhiều so với tăng trưởng bạn thấy ở năm thứ 5. Đó là bởi vì lãi kép cần thời gian để tăng tốc. Lúc này có thể bạn đang tự hỏi, vậy 15% nên được đầu tư vào đâu? Và đây là một câu hỏi rất hay, bởi vì không phải tất cả các lựa chọn đầu tư đều giống nhau. Những người giàu hiểu một điều quan trọng: chính phủ thực sự có những cơ chế và công cụ được thiết kế để giúp đỡ người dân tích lũy tài sản hiệu quả hơn nếu bạn biết tận dụng. Những công cụ này thường đi kèm với ưu đãi về thuế và theo thời gian, chúng có thể làm tăng lợi nhuận thực tế của bạn lên rất nhiều. Tại Việt Nam, nếu bạn đang làm việc cho một công ty, rất có thể bạn đã từng nghe đến hoặc đang tham gia các chương trình phúc lợi hưu trí tự nguyện, quỹ hưu trí doanh nghiệp hoặc chương trình bảo hiểm hưu trí có đóng góp từ phía công ty. Trong nhiều trường hợp, doanh nghiệp đó sẽ đóng góp thêm tiền cho bạn song song với bạn tự trích tự lương, và đây chính là điều đặc biệt quan trọng. Đây gần như là tiền miễn phí. Về bản chất, khi các công ty đóng góp thêm tương ứng với số tiền bạn bỏ ra, bạn đã có lợi nhuận ngay lập tức trước cả khi số tiền đó được đem đi đầu tư. Ví dụ, nếu công ty của bạn hỗ trợ tối đa đóng góp 5% thu nhập hàng tháng, nhưng bạn chỉ tham gia ở mức 3%, thì bạn đang tự động bỏ lỡ phần còn lại. Điều đó chẳng khác gì bạn thấy một tờ tiền 500.000 đồng rơi trên đường nhưng bạn chỉ cúi xuống nhặt 250 đồng rồi bỏ đi vậy. Ngoài các chương trình từ doanh nghiệp, còn có các chương trình tích lũy và đầu tư dài hạn mang tính cá nhân như quỹ hưu trí tự nguyện, bảo hiểm hưu trí liên kết đầu tư hoặc các quỹ đầu tư dài hạn được quản lý minh bạch. Những hình thức này không hoàn toàn giống Mỹ hay châu Âu nhưng vẫn có điểm chung rất quan trọng. Đó là khuyến khích tiết kiệm và đầu tư cho tương lai dài hạn, giảm bớt gánh nặng thuế hoặc tối ưu dòng tiền theo thời gian. Chiến lược mà người giàu áp dụng rất đơn giản: tận dụng tối đa các công cụ được ưu đãi trước, sau đó nếu vẫn còn tiền, họ mới chuyển sang các kênh đầu tư thông thường. Nó giống như việc được mua tài sản với giá ưu đãi, trong khi người khác lại mua cùng thứ đó nhưng đắt hơn chỉ vì không biết cách sử dụng. Chính phủ đưa ra những cơ chế này không phải ngẫu nhiên, mà là để khuyến khích người dân tự chuẩn bị cho tương lai tài chính của mình. Và khi nói đến cách đầu tư số tiền đó như thế nào, thì người giàu lại có một bí quyết khác. Một bí quyết có thể khiến những ai đang tìm kiếm cảm giác hồi hộp phải thất vọng. Họ giữ mọi thứ cực kỳ nhàm chán, trong khi rất nhiều người khác chạy theo các lời khuyên đầu tư nóng hổi hoặc cố gắng canh đúng thời điểm thị trường, thì những nhà đầu tư thành công lại đưa tiền của họ vào những danh mục đơn giản, đa dạng và dài hạn. Cụ thể hơn, họ thường đưa vào các quỹ đầu tư đa dạng theo toàn thị trường. Những quỹ này thường được gọi là quỹ chỉ số hoặc quỹ thụ động. Quỹ chỉ số là gì?
là quỹ đầu tư mô phỏng theo chỉ số chung của thị trường, không cố gắng đánh bại thị trường mà chỉ đi cùng nó. Về bản chất, điều này giống như việc bật chế độ tự động cho khoản đầu tư của bạn. Thay vì cố gắng chọn ra một vài công ty riêng lẻ có thể tăng trưởng mạnh, bạn đang sử dụng một phần nhỏ của hàng trăm, thậm chí hàng nghìn doanh nghiệp cùng lúc. Nó giống như việc gọi một set ăn thử trong nhà hàng, thay vì đặt cược toàn bộ tiền vào một món duy nhất mà bạn không chắc chắn có ngon hay không. Điểm hay nhất của cách này là gì? Bạn không cần phải là một chuyên gia tài chính, bạn cũng không cần phải dành cả tuần để đọc báo cáo tài chính, bạn cũng không cần đoán công ty nào sẽ thắng hay thua. Về cơ bản, bạn đang đặt niềm tin vào sự tăng trưởng chung của nền kinh tế. Mọi điều mà trong lịch sử đã nhiều lần chứng minh là khá an toàn nếu nhìn trong dài hạn. Thêm vào đó, những quỹ này thường có mức chi phí cực kỳ thấp. Điều này có nghĩa là phần lớn tiền của bạn thực sự được đem đi sinh lời thay vì âm thầm chảy vào túi của những người khác. Điều đáng ngạc nhiên là những khoản phí tưởng chừng rất nhỏ đó, theo thời gian, nó có thể bào mòn lợi nhuận của bạn một cách nghiêm trọng. Một quỹ tính phí 2% mỗi năm nghe có vẻ không đáng kể, nhưng nếu kéo dài hạn 30 năm thì chỉ riêng sự khác biệt về phí đó thôi cũng có thể khiến bạn mất đi vài trăm triệu đồng vì tốc độ tăng trưởng bị chậm lại. Những người giàu hiểu một nguyên lý rất quan trọng, sự ổn định gần như chiến thắng sự xuất sắc trong dài hạn. Họ thà kiếm được lợi nhuận đều đặn năm này qua năm khác, còn hơn là chấp nhận rủi ro lớn để rồi có khả năng thất bại hoàn toàn. Cách làm này không hào nhoáng, nó không khiến bạn có câu chuyện làm giàu thần tốc để khoe khoang, nhưng nó hiệu quả, và điều đó mới là thứ thực sự quan trọng khi bạn xây dựng sự giàu có lâu dài. Bây giờ hãy nói đến phần 65% của quy tắc này. Phần bao gồm toàn bộ các chi phí sinh hoạt cơ bản của bạn. Đây chính là điểm mấu chốt quyết định phần lớn mọi người sẽ thành công hay thất bại trong việc quản lý tiền bạc. Này, nó khó hơn bạn tưởng rất nhiều, bởi vì những khoản chi tiêu này có xu hướng âm thầm phình to ra để lấp đầy bất kỳ khoảng trống nào bạn cho phép. Bạn chắc chắn đã từng thấy điều này xảy ra rồi. Bạn được tăng lương và đột nhiên căn hộ cũ trở nên chật chội trong mắt của bạn. Chiếc xe từng rất ổn định và đáng tin cậy bắt đầu trông nhìn lỗi thời, nhất là khi so với xe của đồng nghiệp xung quanh. Những chuyến du lịch từng được coi là xa xỉ, giờ đây trở thành tiêu chuẩn mới cho những gì bạn xứng đáng. Và rồi chẳng mấy chốc, bạn kiếm được tiền nhiều hơn, nhưng bằng cách đó bạn vẫn cảm thấy căng thẳng về tài chính y như trước. Trong kinh tế học, hiện tượng này có một cái tên khá hoa mỹ, người ta gọi nó là lạm phát lối sống. Lạm phát lối sống là gì? Là khi thu nhập bạn tăng lên thì mức chi tiêu cũng tăng theo, khiến bạn không khá hơn về tài chính dù kiếm được tiền nhiều hơn. Nhưng mà cá nhân tôi thì lại thích coi nó như một phiên bản của định luật Parkinson. Định luật Parkinson là công việc sẽ tự mở rộng để chiếm hết khoảng thời gian bạn dành cho nó. Tương tự như vậy, chi phí của bạn cũng sẽ tự động mở rộng để tiêu hết phần thu nhập mà bạn cho phép chúng tiêu. Chính vì thế, giới hạn 65% đóng vai trò như một hàng rào bảo vệ trước xu hướng tự nhiên này. Bằng cách đặt ra một giới hạn rõ ràng cho phần thu nhập được dùng vào các chi phí sinh hoạt cơ bản, bạn đang tạo ra ranh giới để bảo vệ khả năng tiết kiệm và đầu tư của chính mình. Nó buộc bạn phải đưa ra những quyết định chi tiêu có ý thức thay vì để chi phí tự động tăng lên mỗi khi bạn có thêm một chút tiền. Giờ thì Quý sẽ nói thật với bạn, giữ chi phí cơ bản ở mức 65% thu nhập không phải lúc nào cũng dễ đâu ha. Đặc biệt là nếu bạn sống ở những thành phố lớn tại Việt Nam, nơi mà chỉ riêng tiền thuê nhà thôi cũng có thể chiếm 40 hoặc 50% thu nhập bạn. Nhưng mấu chốt nằm ở những ràng buộc. Chính những ràng buộc này buộc bạn phải sáng tạo và tìm ra những giải pháp mà bạn sẽ không bao giờ nghĩ tới nếu không bị giới hạn. Ví dụ, điều đó có nghĩa là ở chung với người khác để chia sẻ chi phí nhà ở, chấp nhận đi xa hơn một chút để đổi lấy tiền thuê nhà thấp hơn đáng kể, mua một chiếc xe cũ nhưng bền và đáng tin cậy thay vì trả góp chiếc xe mới đắt tiền. Đây không phải là những quyết định thú vị, nhưng chúng chính là những quyết định tạo ra khoảng trống trong ngân sách để bạn có thể tích lũy và xây dựng tài sản. Điều quan trọng là bạn phải phân biệt rõ đâu là chi phí thực sự thiết yếu. Chúng ta đang nói đến nhà ở, đi lại, thực phẩm, điện, nước, internet và những nhu cầu cơ bản giúp cuộc sống của bạn vận hành. Còn có những thứ như dịch vụ phát trực tuyến, phí thành viên phòng gym, ăn ngoài thường xuyên, mua sắm bốc đồng. Chúng thuộc về một nhóm hoàn toàn khác. Nhà ở thường chiếm phần lớn trong con số 65% này, và điều đó hoàn toàn dễ hiểu, bởi vì chỗ ở gần như là nhu cầu không thể thiếu. Nhưng có một sự khác biệt rất lớn giữa việc có một nơi để sống và việc có một nơi ở hoàn hảo. Những người giàu thường chủ động sống dưới mức thu nhập của mình ở khoảng này, ít nhất là trong giai đoạn đầu xây dựng tài sản. Lý do vì họ hiểu rất rõ rằng chỉ cần chi phí thêm vài triệu đồng mỗi tháng cho nhà ở cũng có thể khiến họ mất đi hàng trăm triệu đồng lợi nhuận đầu tư trong dài hạn. Tiếp theo là chi phí đi lại và phương tiện giao thông. Đây là một lĩnh vực khác mà những lựa chọn thông minh có thể tạo ra khác biệt rất lớn. Khoản trả góp ô tô hàng tháng,
Đối với xe mới có thể dao động khoảng 15 đến 20 triệu đồng mỗi tháng, một con số thực sự đáng suy nghĩ. Bạn đang trả một khoản tiền lớn mỗi tháng cho một tài sản mất giá ngay từ khoảnh khắc bạn sử dụng nó. Trong khi đó, một chiếc xe cũ nhưng bền bỉ và đáng tin cậy, hoặc thậm chí là xe máy, phương tiện công cộng hoặc kết hợp nhiều hình thức di chuyển, có thể chỉ khiến bạn tốn khoảng 6 đến 7 triệu đồng mỗi tháng. Khoản chênh lệch 8 đến 10 triệu đồng mỗi tháng đó, nếu được đưa vào đầu tư đều đặn, sẽ trở thành con số rất khác sau vài năm. Chỉ riêng 10 triệu đồng mỗi tháng đầu tư với mức sinh lời hợp lý sau 10 năm, bạn hoàn toàn có thể tích lũy được hơn 1 tỷ đồng. Và đến lúc đó, chiếc xe mới bóng bẩy ban đầu bỗng nhiên không còn hấp dẫn đến thế nữa. Tiếp theo là thực phẩm, một hạng mục nghe có vẻ đơn giản nhưng lại ảnh hưởng rất lớn đến ngân sách. Danh mục này bao gồm mọi thứ từ nhu yếu phẩm thiết yếu cho đến những bữa ăn mang tính giải trí thuần túy. Bạn cần ăn để sống, nhưng bạn không cần phải chi hàng trăm nghìn đồng cho một bữa ăn đơn giản hay đặt đồ ăn giao tận nơi liên tục trong vài tuần liền. Những người giàu thường có chiến lược rất rõ ràng trong chi tiêu cho thực phẩm. Họ nấu ăn tại nhà thường xuyên hơn và coi đi ăn ngoài hoặc ăn nhà hàng là những dịp đặc biệt chứ không phải là thói quen hàng ngày. Mục tiêu ở đây không phải là lối sống khổ hạnh, cũng không phải là tước bỏ niềm vui cuộc sống của bạn. Điều quan trọng là chi tiêu một cách có chủ đích cho những khoản cơ bản này để bạn vừa có thể tận hưởng cuộc sống, vừa tạo được khoảng trống cho việc tích lũy tài sản. Và điều đó dẫn chúng ta đến mảnh ghép cuối cùng trong toàn bộ bức tranh này, phần 20% trong quy tắc 15, 65 và 20. Có lẽ là phần bị hiểu sai nhiều nhất, nhưng cũng là phần quan trọng bậc nhất. Mặc dù đây là khoản mà nhiều người thường cảm thấy tội lỗi khi chi tiêu, nhưng trên thực tế đây chính là giấy phép để bạn tận hưởng cuộc sống mà không phá hoại tương lai tài chính của chính mình. Khoảng 20% này được dành riêng cho giải trí, các sở thích cá nhân, mua một thứ gì đó mà bạn rất thích, du lịch và bất cứ điều gì thực sự mang lại niềm vui cho bạn. Lúc này bạn có thể đang tự hỏi, tại sao những người giàu lại cố tình dành ngân sách cho việc vui chơi khi họ hoàn toàn có thể đầu tư thêm từng đồng? Câu trả lời nằm ở tâm lý và tính bền vững. Nghe này anh bạn, những người cố gắng tiết kiệm và đầu tư mọi đồng tiền dư thừa rất thường bị kiệt xuất và bỏ cuộc, cuối cùng từ bỏ hoàn toàn kế hoạch tài chính của mình. Nó giống như hệt việc áp dụng một chế độ ăn kiêng quá khắt khe, sớm hay muộn bạn sẽ không chịu nổi và rồi ăn uống thả ra tất cả những thứ bạn đã từng cấm đoán. Quy tắc 20% giúp ngăn chặn vòng lặp nguy hiểm này. Nó cho phép bạn chi tiêu cho những thứ bạn thích mà không cần cảm thấy tội lỗi và không phá vỡ những mục tiêu dài hạn. Khi bạn biết rằng 20% thu nhập của mình đã được cho phép dùng cho việc tận hưởng, bạn có thể chi tiêu một cách thoải mái hơn về mặt tâm lý mà vẫn đi đúng hướng trên con đường xây dựng tài chính bền vững. Khía cạnh tâm lý này cực kỳ quan trọng bởi vì xây dựng sự giàu có là một cuộc chạy marathon, không phải là một cuộc chạy nước rút. Bạn cần tạo ra một hệ thống mà bạn có thể duy trì trong nhiều thập kỷ, thậm chí là nhiều chục năm, chứ không phải chỉ dành cho vài tháng động lực còn đang rất cao. Những người giàu hiểu rất rõ một điều, một kế hoạch bền vững mà bạn thực sự làm theo luôn tốt hơn rất nhiều so với một kế hoạch hoàn toàn trên giấy nhưng bạn bỏ cuộc sau 6 tháng. Không chỉ là cảm nhận cá nhân, thực tế còn có những nghiên cứu rất thú vị ủng hộ cách tiếp cận này. Các nhà nghiên cứu chỉ ra rằng những người cho phép bản thân có sự linh hoạt trong chi tiêu có khả năng kiên trì với mục tiêu tiết kiệm trong dài hạn cao hơn rõ rệt. Nghe thì có vẻ trái ngược với trực giác, nhưng sự thật là cho phép bản thân chi tiêu đúng cách lại giúp tiết kiệm được nhiều hơn. Ai mà ngờ được đúng không? Khoảng 20% này có thể chi trả cho mọi thứ, từ ly cà phê buổi sáng giúp bạn tỉnh táo vào việc làm hiệu quả, đến những lần mua sắm ngẫu hứng, hay lên kế hoạch cho một kỳ nghỉ thực sự mà không hề có cảm giác như bạn đang rút tiền từ tương lai của mình. Từ khóa quan trọng ở đây là có chủ đích. Bạn không vô tình tiêu xài quá tay rồi sau đó cảm thấy tội lỗi. Bạn chủ động phân bổ số tiền này cho việc tận hưởng cuộc sống, bởi vì bạn hiểu rằng cuộc sống là để sống trọn vẹn chứ không phải để chịu đựng, trong khi chờ đợi một khoảnh khắc xa vời nào đó trong tương lai khi bạn cuối cùng cũng có đủ tiền để hạnh phúc. Tuy nhiên, đây là điểm mà hầu hết mọi người mắc sai lầm. Họ thường rơi vào một trong hai thái cực, hoặc là bỏ hoàn toàn bước này, cố gắng tiết kiệm từng đồng có thể, và kết quả là kiệt sức, mệt mỏi, thậm chí oán giận chính kế hoạch tài chính của mình. Hoặc là đi sang thái cực ngược lại, họ coi mọi khoản mua sắm đều được xếp vào 20%. Điều này hoàn toàn làm mất đi ý nghĩa của việc phân loại chi tiêu. Điều thứ nhất mà những người giàu làm rất tốt là họ cực kỳ kỷ luật trong việc tuân thủ ranh giới này. Khi 20% chi tiêu một tháng của họ đã hết thì nó thực sự đã hết. Họ không vay mượn trước khoản vui chơi của tháng sau và chắc chắn không bao giờ động vào 15% dành cho tương lai. Đây chính là lúc sự nhất quán nhàm chán, thứ mà Quý đã nhắc đến từ đầu, bắt đầu phát huy sức mạnh thực sự của nó. Bây giờ hãy nói đến một điều mà không ai thích bàn.
Nhưng mà ai cũng cần phải nghe. Quy tắc 15, 65, 20 nghe thì rất đơn giản trên lý thuyết, nhưng việc áp dụng nó vào thực tế có thể cảm giác như bất khả thi, đặc biệt khi bạn đang rất eo hẹp về tài chính. Nếu hiện tại bạn đang phải chi tới 90% thu nhập chỉ để sống qua ngày, thì việc nghe về hệ thống này có thể khiến bạn thấy bực bội thay vì cảm thấy được giúp đỡ. Nhưng có một điều cực kỳ quan trọng về sự chuyển đổi tài chính mà hầu hết mọi người không hiểu. Nó không xảy ra sau một đêm, và nó không đòi hỏi bạn phải lật ngược toàn bộ cuộc sống của chính mình trong một bước ngoặt lớn. Những người giàu không đạt được vị trí hiện tại bằng cách đưa ra những quyết định hoàn hảo ngay từ ngày đầu tiên. Họ đạt được điều đó bằng cách liên tục đưa ra những quyết định tốt hơn một chút, lặp đi lặp lại và theo thời gian. Nếu hiện tại bạn chưa thể giành được 15% thu nhập, hãy bắt đầu với 5%. Nếu việc sử dụng 65% cho các nhu cầu yếu phẩm nghe thì có vẻ bất khả thi, hãy đặt ra mục tiêu 75% trước rồi từ từ giảm dần xuống. Con số cụ thể bao nhiêu phần trăm không quan trọng bằng một điều khác. Đó là hình thành thói quen sống trong những giới hạn đã được xác định từ trước. Một khi bạn chứng minh được với chính mình rằng bạn có thể tuân thủ bất kỳ tỷ lệ nào mà bạn đã đặt ra, bạn hoàn toàn có thể điều chỉnh dần dần các tỷ lệ đó cho đến khi chúng phù hợp với toàn bộ hệ thống 15, 65 và 20. Điều tuyệt vời nhất của phương pháp này là nó tự động tăng trưởng cùng với thu nhập của bạn. Khi bạn được tăng lương hoặc thăng chức, số tiền trong mỗi hạng mục sẽ tăng lên, nhưng tỷ lệ phần trăm thì vẫn giữ nguyên. Chính điều này giúp ngăn chặn lạm phát chi tiêu, tức là việc chi tiêu hết toàn bộ phần thu nhập tăng thêm, đồng thời vẫn cho phép bạn tận hưởng những lợi ích thực tế khi bạn kiếm được nhiều tiền hơn. Và đây là điều có thể khiến bạn thực sự ngạc nhiên. Hầu hết những người giàu có không sinh ra đã giàu có. Họ bắt đầu như những người bình thường giống như tôi và bạn thôi. Tình cờ tiếp cận được những hệ thống quản lý tiền như thế này. Và quan trọng nhất là họ có đủ kỷ luật để kiên trì thực hiện đủ lâu, cho đến khi kết quả bắt đầu xuất hiện. Sự khác biệt giữa họ và phần còn lại không nằm ở trí thông minh, không nằm ở may mắn, và cũng không phải vì họ có cha mẹ giàu có. Sự khác biệt ở hai thứ: nhất quán và kiên nhẫn. Vậy thôi, quy tắc 15, 65, 20 không phải là một bí mật mang tính cách mạng chỉ dành riêng cho các tỷ phú đâu nha. Nó đơn giản chỉ là toán học cơ bản được kết hợp với kỷ luật cá nhân, và chính điều này khiến nó hiếm hơn cả kỳ lân. Hãy bắt đầu với bất kỳ tỷ lệ phần trăm nào mà bạn có thể quản lý được ngay lúc này. Hãy nhất quán và hãy để lãi kép làm phần việc còn lại của nó. Bởi vì chính bạn trong tương lai sẽ hoặc cảm ơn bạn, hoặc là tự hỏi tại sao bạn lại chờ đợi lâu đến như vậy mới bắt đầu. Mà khoan đã, trước khi bạn lướt tiếp, mình muốn giới thiệu nhanh cho bạn một cuốn sách. Không phải sách làm giàu kiểu đọc xong sáng mai giàu lên liền đâu nha. Nên nếu bạn đang tìm một phép màu thì mình xin lỗi trước. Nếu bạn từng có cảm giác này, làm không ít, mệt cũng không ít luôn, mà tiền thì chẳng hiểu sao cứ biến mất rất nhanh, thì cuốn này có thể khiến bạn vừa cười vừa đau. Bạn không hề lười, bạn chỉ đang chơi một cuộc chơi mà chẳng ai chỉ bạn cách thắng. Ở độ tuổi 18 trở lên, có thể bạn đang cày một công việc toàn thời gian, lương về đúng hẹn, tiết kiệm từng đồng, nhưng cuối tháng tài khoản vẫn cạn kiệt. Lướt mạng thì thấy ai cũng giàu lên, đầu tư, khởi nghiệp, còn bạn thì vẫn vật lộn với tiền thuê nhà và nợ thẻ tín dụng, và một niềm tin mơ hồ rằng mọi chuyện sẽ ổn thôi. Và nếu bạn từng tự hỏi mình sai ở đâu vậy, thì yên tâm, bạn không hề sai ở đâu. Chỉ là chưa ai từng dạy bạn luật chơi thật sự của tiền bạc. Cuốn khóa học cấp tốc về tư bản và tiền bạc là một cuốn sách rất lạ. Nó không giống mấy cuốn sách tài chính cá nhân nghiêm túc bạn từng thấy, không một bản biểu đồ rối não và không lý thuyết giáo điều. Thay vào đó, cuốn sách này kể chuyện bằng truyện tranh, và mỗi trang như nói trúng tim đen. Vì sao làm chăm mà vẫn nghèo? Vì sao lương tăng mà áp lực không giảm? Vì sao càng lớn càng thấy mình nhỏ bé và bị mắc kẹt? Cuốn sách này không hứa sẽ biến bạn thành triệu phú đâu, nhưng nó sẽ làm một việc quan trọng hơn, kéo bạn ra khỏi trạng thái mơ hồ. Nó giải thích rất thẳng về cách thế giới này vận hành dưới bàn tay của tư bản, nơi mọi thứ được thiết kế để bạn tiêu tiền, phụ thuộc và sợ hãi. Và rồi từng bước một, nó chỉ cho bạn một cách thoát khỏi vòng xoáy đó, không phải bằng chiêu trò gì cả, mà bằng hiểu biết, thứ vũ khí bền nhất trên đời. Đọc xong có thể bạn vẫn phải đi làm 8 tiếng mỗi ngày, nhưng ít nhất bạn không còn thấy mình ngu và bị lừa. Bạn sẽ biết mình đang đứng ở đâu trong cuộc chơi này, và quan trọng hơn, biết nên bắt đầu từ chỗ nào. Cuốn sách này không cứu bạn ngay, nhưng nó giúp bạn nhìn rõ trò chơi mình đang chơi. Và mình để cuốn sách này ở dưới phần mô tả. Nếu bạn muốn chơi lại cuộc chơi này với hiểu biết trong tay, thì bạn biết mình nên bấm vào đâu rồi đó.